Mở cửa và xâm lăng thị trường. Xâm nhập thị trường là thuật ngữ quen thuộc mà bất kỳ quy trình kinh doanh nào cũng đề cập đến. Tuy nhiên không phải giải pháp nào cũng hiệu quả trong thực tế dịch vụ ngân hàng, bất động sản, bảo hiểm hay dịch vụ du lịch. Bởi vậy chúng ta cần một giải pháp tối ưu mà không phải người bán hàng nào cũng biết. Khơi gợi, phát hiện, định hướng nhu cầu khách hàng tiềm năng. Nhu cầu khách hàng tiềm năng có thể được tìm thấy, tuy nhiên chúng ta không sở hữu giải pháp cho tất cả các nhu cầu ấy. Bởi vậy chúng ta cần tập trung nghiên cứu kỹ lưỡng những nhu cầu và những yêu cầu có tiềm năng khai thác nhất. Đây là thách thức lớn đối với dịch vụ mở. Công cụ và giải pháp thị trường. Về logic, có cây ắt có quả. Tuy vậy không phải cứ có giải pháp là đáp ứng được các yêu cầu, và không phải cứ bán được hàng thì sẽ có lợi nhuận và phát triển lâu dài. Điều này dẫn đến vấn đề rằng giải pháp phải được thiết kế đột phá, vượt trội và trên những nền tảng nguyên tắc đôi bên cùng chiến thắng. Đàm phán trong dịch vụ mở. Ngay cả khi khách hàng đã sẵn sàng mua, vẫn còn những yếu tố cản trở việc hoàn tất bán hàng. Do đó, cần có những tác động hay những hỗ trợ cần thiết để thuyết phục khách hàng thúc đẩy việc giao dịch một cách chóng vánh nhất. Bán hàng trong dịch vụ mở. Doanh thu đột phá không bao giờ đến từ những quy trình và phương thức phổ biến mà bạn có thể dễ dàng tìm thấy. Với đến doanh thu khủng và duy trì thành công trường tồn, mục tiêu đó cần có những phương pháp và bước đi thời cuộc. Hệ thống tổ chức kinh doanh chuyên nghiệp. Bằng việc xây dựng hệ thống bán hàng chuyên nghiệp và bài bản, không ngừng tự động hóa và nhân rộng, đem lại cho chúng ta thành công và những lợi ích cộng đồng. Thống lĩnh thị trường dịch vụ mở. Kinh doanh trong điều kiện mở với những ngành như bất động sản, du lịch, tài chính hay ngân hàng đòi hỏi nhà quản trị và nhà kinh doanh cần có đầu óc và phương pháp tầm nhìn không theo lối mòn. Kinh doanh hơn là bán hàng theo doanh số. Tất cả sẽ có tại chương trình bán hàng kinh doanh thế hệ mới tại châu Á Thái Bình Dương.